trong ngày buồn, đường về thôn thuyền chân lên nhanh luôn. Vầng trăng nghiêng soi mãi tóc em thơ, vài cô gái nhỏ to vui chuyện trò. Đường về thôn niềm vui dân đây đó, đường về thôn niềm vui dân đó được trên người trang trí với hàng ngàn chiếc đèn lồng sáng rực rỡ, một khung cảnh mà không thể quên. Lúa đã lên bông, mắt già tươi sáng tuổi chưa mong. Tiếng hò cô gái bên cửu long, mơ rằng mai lúa lên đầy bông. Chiều hôm nay quay gót bước diêu du về thôn xóm để vui chung ngày mùa, đường về thôn thuyền chân lên nhanh luôn. Vầng trăng nghiêng soi mãi tóc em thơ, vài cô gái nhỏ to vui chuyện trò. Đường về thôn niềm vui dâng đây đó, đường về thôn niềm vui dâng đó đó. Đường về thôn niềm vui dâng đây đó. Sẽ chính thức đóng cửa lúc 24 giờ ngày 30 tháng 6. Sau hơn 20 ngày thực hiện thì đã có gần 70 tấn vải thiều được Sài Gòn Coop bán ra ở thành phố Hồ Chí Minh và tại Hà Nội là hơn 2 tấn được tiêu thụ. Quả thật là những con số vô cùng tích cực đúng không ạ? Sài Gòn Coop theo đó cũng cho biết thêm là đơn vị này sẵn sàng đảm bảo nguồn vải thiều đáp ứng nhu cầu người mua hàng đến khi mà chương trình chính thức kết thúc. Hiện giá vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang đang được chào bán trên ví điện tử Momo là 35.000 đồng một ký giao tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và 29.900 đồng một ký tại khu vực Hà Nội. Thì 30 tháng 6 là cũng là ngày hôm qua rồi. Vậy thì nếu như mà quý vị vẫn chưa mua được vải thiều với giá tốt như thế này thì không sao cả, bởi vì Linh Hà tin chắc rằng vẫn sẽ có những chương trình như thế này tiếp tục và chúng ta cũng sẽ cùng ủng hộ hàng nông sản Việt quý vị nha. Còn bây giờ thì nhắc đến nông sản Việt
những nông sản của Việt Nam chúng ta, quê hương đất nước, con người của mình. Thì Cát Tường lại nhớ ngay đến những giai điệu khá là quen thuộc, rất là dễ thương qua tiếng hát của nữ ca sĩ Hiền Thục. Hồng quê quê, đúng không ạ? Mời quý thính giả chúng ta cùng lắng nghe nhé. Bây giờ cô cũng mới bắt đầu chứ chưa phải là hoạt động lâu, thế như thế mà Lê Thông mong rằng là để đón nhận là giao duyên của chúng ta ở nhiều các cô khác nhau. Just for you.